Còn nhớ đi số sao nữa đấy anh. Rồi, sao bóng thế? Okay, can't stop. I add 5 seconds. Okay, because someone will say, "Oh, never mind, I go straight." Right? Never mind, I will add 5 seconds. Chưa. Bạn đi Rồi, lên thôi. Rồi, anh có thể lên cao tí nữa cũng được, tùy anh. Rồi, lên thôi. Rồi, lấy xuống nhiều đi anh. Ok. Rồi, phanh nhả ga. Xong rồi nhả ga ra đúng không? Đúng rồi, mình không cần phanh luôn á. Ừ. Xe hỗ trợ mình dừng xe ngang dốc. Rồi, nhả ga. Đấy, anh gắm nha. Ok. Đó. mình cứ lo là nó sẽ trượt, mình cứ chuẩn bị tâm lý là nó sẽ trượt rồi mình phanh đúng không? Nhưng mà đằng này không. Ngồi nghỉ đây luôn rồi. Rồi, mình có thể xuất phát qua. Ok, bây giờ anh đập ga lại đúng không? Dạ. Đấy. Rồi anh giữ ngay lái đi, tới đi anh, tới nhẹ. Tới tiếp rồi. Tới tiếp. Rồi, phanh đứng luôn. Rồi, mình sẽ bấm theo descent control. Rồi, giờ anh có thể nhà phanh rồi. Ok, nhấc chân này. Ok. Xe sẽ hỗ trợ mình giữ tốc độ, duy trì tốc độ như mình đã set. Ok. Yeah. Rồi, bây giờ anh đi tới bàn gần. Rồi, mình cứ chậm rãi theo hướng dẫn của bạn phía trước. Chậm hơn, phanh. Rồi, ga nhẹ hơn rồi. Đấy, okay. Đơn giản. Rồi, quay đầu về, chạy thẳng xuống tới những cái cọc tiêu mà chỉ sang phải á. Thì đánh lái. Xong anh bắt đầu dừng từ 2 cái cọc tiêu có chớp, hai cái cọc xanh lá nhỏ ở phía trên. Lên đây đi, rồi duy trì thôi, cứ duy trì tốc độ. Rồi dừng hẳn nha. Okay, first cone to the right, then left, so you can see the cone pointing to the right, you just go right, cone pointing to the left, you go left side. Okay. I will be talking to you on the walkie-talkie. Okay. And the last blue cone is a full U-turn round the 3 cones. Okay. Ready? Go. To the right, to the right, to the right. Yeah. Left, hard left, hard right, hard left, right, left, go right, turn right, yeah. Go to the 3 cones, go around the 3 cones. Exactly, come towards me, no. Come towards me now, drive straight towards me. Come towards me, drive here. Come towards me. Okay, come. And then now go around these three cones on the left, one full circle. Full circle, now go to the box. To the left, right. The last cone, you come round, you don't go one circle. You turn right, the 3 cone, you turn right, and then when I say come towards me, I'm standing here, you just aim towards me. Okay? Until you get these 3 cones here on your left side, then you go round. Okay, go.
1, go!